Xin chào các bạn. Vào tháng 1 năm 2025, Tổng thống đắc cử Donald Trump liên tục đề cập đến ý tưởng biến Canada thành tiểu bang thứ 51 của Hoa Kỳ. Đề xuất này đã tạo ra không ít tranh cãi khi nhiều chuyên gia cho rằng nếu điều này xảy ra, nó sẽ không chỉ tác động mạnh đến nền kinh tế và chính trị khu vực, mà còn làm thay đổi toàn diện cấu trúc lãnh thổ cũng như hệ thống hành chính của cả hai quốc gia. Đáp lại, trong một cuộc phỏng vấn với MSNBC, Thủ tướng Canada Justin Trudeau cho biết chính phủ của ông không muốn có một cuộc chiến thương mại với chính quyền mới của xứ cờ hoa, nhưng sẽ trả đũa nếu Washington áp thuế đối với các sản phẩm của nước mình. Dưới sức ép từ phía Hoa Kỳ, đã có nhiều câu hỏi đặt ra rằng liệu Canada với lãnh thổ rộng lớn và các thành phố phát triển vượt bậc có thực sự phù hợp với viễn cảnh trở thành một phần của xứ cờ hoa trong tương lai hay không? Là quốc gia lớn thứ hai trên thế giới về diện tích, xứ sở Lá Phong không chỉ nổi tiếng với cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ mà còn được biết đến như một đất nước đa văn hóa, đa sắc tộc và có nền kinh tế phát triển vượt bậc. Trong đó, những thành phố đông dân nhất không chỉ là trung tâm kinh tế với các ngành công nghiệp, tài chính và công nghệ phát triển, mà còn là nơi quy tụ của hàng triệu cư dân đến từ khắp nơi trên thế giới, tạo nên một bức tranh đa dạng về ngôn ngữ, văn hóa và phong cách sống. Vậy đâu là top 10 thành phố đông dân nhất Canada? Giữ vị trí thứ 10 đó là Hamilton. Là một thành phố cảng ở tỉnh Ontario, hiện nay Hamilton có dân số vào khoảng 519.949 người với diện tích là 1.118 km² và mật độ 465 người trên 1 km². Nó còn nằm ở rìa phía tây của hồ Ontario trong khu vực Golden Horseshoe, một trong những vùng kinh tế năng động nhất Canada. Trong khi phía bắc của thành phố là cảng Hamilton, có vai trò là cửa ngõ vận chuyển hàng hóa của Canada, cũng như giữ vị trí chiến lược tại trung tâm của hành lang kinh tế bận rộn nhất của quốc gia. Nhờ vào vị trí đắc địa và cơ sở hạ tầng hiện đại, Hamilton trở thành trung tâm lý tưởng cho nhiều loại hình doanh nghiệp, cung cấp sự hỗ trợ và kết nối vô song để thúc đẩy tăng trưởng và hiệu quả. Thêm vào đó, sân bay quốc tế John C. Munro Hamilton là trung tâm vận chuyển hàng hóa bằng đường hàng không bận rộn bậc nhất cả nước và cũng là sân bay phát triển nhanh nhất Canada. Vào năm 2023, nó đã phục vụ 36.419 chuyến bay cùng 820.011 lượt hành khách. Về mặt kinh tế, Hamilton hiện có GDP đạt 29 tỷ đô và bình quân đầu người là 55.781 đô la Mỹ. Là thành phố sản xuất thép lớn nhất Canada, nơi đây được mệnh danh là thành phố thép và là quê hương của hai gã khổng lồ thép Stelco và Dofasco, nơi sản xuất 60% tổng lượng thép của xứ sở Lá Phong. Các công ty này đóng góp vào các dự án cơ sở hạ tầng quốc gia, từ xây dựng cầu đường đến sản xuất phương tiện giao thông. Song song với đó, hoạt động của họ tạo ra hàng nghìn việc làm và thúc đẩy sự phát triển của khu vực. Mặt khác, thành phố này còn tập trung vào các lĩnh vực như công nghệ chăm sóc sức khỏe, dịch vụ giáo dục và sản xuất tiên tiến, với những tổ chức như Đại học McMaster dẫn đầu các sáng kiến nghiên cứu nhằm thúc đẩy các đột phá trong công nghệ sinh học và giải pháp năng lượng sạch. Vì vậy, Hamilton mang đến một bầu không khí cộng đồng năng động, có sự pha trộn giữa đa dạng về văn hóa với các tiện nghi hiện đại. Nơi đây còn được biết đến như một thành phố trú ẩn nhờ vào các chính sách bảo vệ và hỗ trợ người nhập cư, nhất là những người không có giấy tờ hợp pháp. Tiếp theo là Quebec. Nằm ở phía đông Canada, thành phố này có diện tích 452,3 km² và được xây dựng trên bờ phía bắc của sông Saint Lawrence, nơi sông trở nên hẹp và gặp con sông Saint Charles. Đây là nơi sinh sống của 528.595 người, như vậy mật độ dân cư vào khoảng 1.169 người trên 1 km². Sở hữu vị trí và điều kiện tự nhiên thuận lợi, Quebec có nền kinh tế tiên tiến, dựa trên thị trường và mang tính mở cửa. Tính đến nay, GDP của thành phố này là gần 37,58 tỷ đô, với bình quân đầu người lên tới 71.095 đô la Mỹ. Hầu hết các công việc ở đây tập trung vào hành chính công, quốc phòng, dịch vụ, thương mại, vận tải và du lịch. Song song đó, với vị thế là thủ phủ của tỉnh Quebec, thành phố cũng được hưởng lợi từ việc trở thành trung tâm hành chính và dịch vụ khu vực. Trong đó khoảng 10% việc làm là trong lĩnh vực sản xuất, với các sản phẩm chính bao gồm bột giấy, thực phẩm chế biến, đồ kim loại, gỗ, hóa chất, thiết bị điện tử và vật liệu in. Giao thương hàng hóa nơi đây được phục vụ bởi sân bay quốc tế Quebec City Jean-Lesage. Vào năm 2023, đây là sân bay bận rộn thứ 12 ở Canada với 1.688.736 hành khách cùng 117.680 chuyến bay.
Thêm vào đó, cảng Quebec là một cảng nội địa lâu đời nhất ở Canada với lượng hàng hóa xử lý trung bình gần 30 triệu tấn mỗi năm. Về mặt văn hóa thì đây là nơi tọa lạc của nhà thờ Đức Bà Quebec, trụ sở của Tổng giáo phận Công giáo La Mã Quebec. Được xây dựng vào năm 1647, nó là nhà thờ đầu tiên ở Tân Thế Giới được nâng lên cấp Vương cung Thánh đường và là nhà thờ chính của Canada. Công trình này không chỉ là một biểu tượng tôn giáo mà còn mang giá trị lịch sử và kiến trúc quan trọng khi gắn liền với sự phát triển của đạo Công giáo tại Bắc Mỹ. Như vậy, Quebec có dân số đông chủ yếu nhờ vào sự phát triển mạnh mẽ về kinh tế, văn hóa và lịch sử lâu dài. Là trung tâm hành chính và văn hóa của tỉnh Quebec, thành phố này thu hút nhiều người dân đến sinh sống và làm việc, với cơ hội việc làm đa dạng, đặc biệt là trong ngành du lịch, giáo dục và công nghiệp. Ngoài ra, sự kết hợp giữa vẻ đẹp thiên nhiên, di sản lịch sử và chất lượng sống cao cũng là yếu tố hấp dẫn đối với cả người dân địa phương lẫn người nhập cư. Kế đến là Vancouver. Vancouver nằm trên bán đảo Burrard giữa vịnh Burrard ở phía bắc và sông Fraser ở phía nam. Nơi đây có diện tích 123,6 km² và dân số là 600.000 người. Như vậy mật độ vào khoảng 4.858 người trên 1 km². Địa hình của thành phố bao gồm các vùng đất bằng phẳng, đồi núi và vùng sinh thái hàng hải Thái Bình Dương của Canada. Nó cũng sở hữu một trong số các công viên đô thị lớn nhất tại Bắc Mỹ, đó là công viên Stanley với diện tích 4,05 km². Về kinh tế, hiện nay thành phố này có GDP vào khoảng 30,97 tỷ đô và bình quân đầu người đạt 52.629 đô la Mỹ. Với vị trí nằm trong vành đai Thái Bình Dương, đây là điểm cuối cùng ở phía tây của các tuyến đường bộ và đường sắt xuyên lục địa của Canada. Trong khi cảng Vancouver là cảng lớn nhất và đa dạng nhất của Canada, khi mà hàng năm giao thương với trên 160 nền kinh tế toàn cầu. Ước tính trong năm 2023, cảng này đã xử lý 141 triệu tấn hàng hóa cùng 810.090 hành khách với 307 chuyến đi. Vancouver còn là một trong các trung tâm công nghiệp lớn nhất toàn quốc khi là nơi đặt trụ sở của các công ty lâm sản và khai mỏ. Trong những năm gần đây, thành phố ngày càng trở nên quan trọng đối với phát triển phần mềm, công nghệ sinh học, hàng không vũ trụ, phát triển trò chơi điện tử, xưởng phim hoạt hình và công nghiệp điện ảnh. Đây cũng là một địa điểm du lịch lớn và mỗi năm có trên 1 triệu người qua Vancouver trên những tàu du lịch, thường là hướng về Alaska. Mặt khác, thành phố đã thông qua các chiến lược khác nhau nhằm giảm giá nhà và tăng trưởng thông minh, từ đó thu hút dân cư đến sinh sống và định cư, đồng thời tạo ra một môi trường sống bền vững, góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế và nâng cao chất lượng sống cho cộng đồng. Ở vị trí thứ 7 là Winnipeg. Với diện tích 462 km², đây là nơi sinh sống của 632.063 người và mật độ dân số là 1.368 người trên 1 km². Thành phố này nằm ở phía dưới thung lũng sông Red, một đồng bằng ngập lụt có địa hình cực kỳ bằng phẳng, và ở rìa phía đông của đồng cỏ Canada với hai con sông lớn chảy qua là Red và Assiniboine. Winnipeg cũng tương đối gần với nhiều hồ và công viên lớn của khu vực Canadian Shield, trong đó có hồ Winnipeg, được biết đến là hồ nước ngọt lớn thứ 11 trên thế giới. Được mệnh danh là cổng vào phương Tây, thành phố đóng vai trò cửa ngõ cũng như là một cơ sở kinh tế và trung tâm khu vực, với GDP đạt 35,37 tỷ đô và bình quân đầu người là 55.806 đô la Mỹ. Bên cạnh đó, giống như nhiều thành phố thảo nguyên khác, ưu điểm của nơi đây chính là có chi phí sinh hoạt tương đối thấp. Giá nhà trung bình ở đô thị này chỉ là 301.518 đô la Mỹ tính đến năm 2018. Winnipeg cũng được vinh danh là thủ đô văn hóa của Canada vào năm 2010. Tính đến năm 2021, có 26 di tích lịch sử quốc gia của xứ Sở Lá Phong tại thành phố này. Một trong số đó là khu di tích lịch sử The Fox, nơi thu hút 4 triệu du khách mỗi năm với những cảnh quan nổi tiếng. Với vai trò trung tâm thì đây là thành phố lớn nhất và có mạng lưới giao thông kết nối tốt nhất ở Manitoba, với các xa lộ dẫn đến mọi hướng từ thành phố. Về phía nam, Winnipeg được nối với Hoa Kỳ qua đường cao tốc Manitoba 75 dài 107 km, đến Emerson thuộc Manitoba, được coi là cửa khẩu biên giới Canada-Hoa Kỳ bận rộn nhất tại vùng đồng bằng. Không những thế, thành phố này cũng là nơi tọa lạc của căn cứ lực lượng Canada Winnipeg, nằm tại sân bay quốc tế Winnipeg James Armstrong Richardson. Đây là nơi đóng quân của nhiều sư đoàn hỗ trợ bay và các trường đào tạo, và cũng là trụ sở của sư đoàn không quân Canada số 1,
vùng Bộ Tư lệnh Phòng thủ Hàng không Bắc Mỹ của Canada, cũng như là căn cứ của Phi đoàn 17 lực lượng Canada. Nhờ các điều kiện thuận lợi về giao thương, vận tải và phát triển kinh tế, Winnipeg từ lâu đã là một trung tâm vận tải và hậu cần quan trọng, kết nối phía đông và phía tây của quốc gia qua các tuyến đường sắt, đường cao tốc cũng như đường hàng không. Từ đó tạo nên sự phát triển của các ngành công nghiệp cùng với hệ thống giáo dục và chăm sóc sức khỏe chất lượng cao đã thu hút nhiều người đến định cư, làm việc và học tập. Tiếp theo là Mississauga. Thành phố này có diện tích 292,4 km2, là nơi sinh sống của khoảng 668.549 người, với mật độ 2.286 người trên 1 km2. Về kinh tế, GDP ước tính của Mississauga hiện nay đạt 47,03 tỷ đô và bình quân đạt 70.347 đô la Mỹ. Trong đó, một số ngành công nghiệp mạnh nhất là dược phẩm, ngân hàng và tài chính, điện tử và máy tính, hàng không vũ trụ, phụ tùng và thiết bị vận tải. Một phần quan trọng trong sự thành công của Mississauga là sân bay quốc tế Pearson. Đây là sân bay lớn nhất và bận rộn nhất của Canada, đồng thời là một trong những trung tâm hàng không quốc tế được kết nối tốt nhất ở Bắc Mỹ. Sự hiện diện của sân bay này đóng góp mạnh mẽ vào vị trí chiến lược của thành phố, giúp Mississauga trở thành trung tâm doanh nghiệp lớn thứ hai của Ontario, nơi tạo ra khoảng 300.000 việc làm. Mỗi năm, Toronto Pearson chào đón hơn 47 triệu hành khách đến từ các điểm đến quốc tế như Hoa Kỳ và các thành phố khác của xứ sở Lá Phong. Riêng năm 2023, nơi đây tiếp nhận 44,8 triệu lượt khách cùng 638.577 chuyến bay. Ngoài ra, thành phố này còn có mạng lưới giao thông phát triển, cho phép dễ dàng kết nối từ mọi khu vực trong tỉnh, cũng như các vùng giáp ranh với Hoa Kỳ, từ đó giúp nơi đây trở thành một địa điểm thu hút đầu tư quốc tế. Đô thị này cũng tự hào là nơi có hai cơ sở giáo dục đại học vệ tinh, đó là Đại học Toronto Mississauga và Cao đẳng Sheridan, cùng lực lượng lao động đa dạng và trình độ cao, có mối liên kết chặt chẽ với các thị trường và cơ hội toàn cầu. Đáng chú ý, Mississauga có đại diện từ mọi quốc gia và cư dân tại đây cũng nói hơn 145 ngôn ngữ khác nhau. Chính sự đa dạng về doanh nghiệp và con người đã tạo nên sức mạnh để phát triển kinh tế mạnh mẽ và thu hút dân cư đến đây sinh sống. Vị trí thứ 5 thuộc về Edmonton. Với diện tích 766 km2, đây là nơi sinh sống của 712.391 người và mật độ dân số là 930 người trên 1 km2. Nằm trên dòng sông Bắc Saskatchewan, Edmonton được biết đến là cổng vào phương Bắc bên ngoài Ontario. Thành phố này cũng là điểm trung chuyển cho các dự án khai thác dầu cát quy mô lớn diễn ra ở phía Bắc Alberta và các hoạt động khai thác kim cương quy mô lớn ở lãnh thổ Tây Bắc. Không những thế, vị trí địa lý đã biến nó trở thành một địa điểm lý tưởng cho hoạt động phân phối và hậu cần. Trong đó, cơ sở hoạt động Bắc Mỹ của CN Rail nằm trong thành phố này, cùng một cơ sở liên vận chính xử lý tất cả hàng hóa đến từ cảng Prince Rupert thuộc British Columbia. Ước tính hiện nay, GDP của thành phố đạt gần 64 tỷ đô và bình quân đầu người là 89.817 đô la Mỹ. Edmonton cũng được coi là trung tâm kinh tế chủ đạo của miền Bắc và miền Trung Alberta, với truyền thống dẫn đầu trong ngành công nghiệp hóa dầu, khi từng được gọi là thủ phủ dầu mỏ của Canada vào những năm 1940. Cùng với đó, thành phố nổi bật trong lĩnh vực nghiên cứu và công nghệ, nhờ vào danh tiếng là một trong những trung tâm giáo dục hàng đầu của đất nước. Edmonton cũng được biết đến với biệt danh là thành phố lễ hội của Canada, nhờ vào chuỗi sự kiện văn hóa phong phú diễn ra quanh năm. Đây là nơi tọa lạc của West Edmonton Mall, trung tâm mua sắm lớn nhất cả nước, và công viên Fort Edmonton, nơi tái hiện sinh động lịch sử của khu vực qua các giai đoạn phát triển khác nhau. Những yếu tố này đã góp phần đáng kể vào tốc độ gia tăng dân số của thành phố, biến Edmonton trở thành một trung tâm sôi động và đáng sống của Canada. Vị trí thứ tư là Ottawa. Thành phố này có diện tích vào khoảng 2.790 km2 cùng dân số là 812.129 người, với mật độ đạt 291 người trên 1 km2. Đô thị này tọa lạc ở phía nam tỉnh Ontario, tại nơi hợp lưu giữa hai con sông lớn là sông Ottawa và sông Rideau. Cùng với Gatineau, nó tạo thành trung tâm của vùng đô thị Ottawa-Gatineau và vùng thủ đô quốc gia, nơi tập trung nhiều cơ quan chính phủ, văn hóa và hành chính quan trọng của Canada. Với vai trò là thủ đô của Canada, Ottawa là trung tâm chính trị và là trụ sở của chính phủ liên bang,
cũng như các đại sứ quán nước ngoài cùng các tòa nhà quan trọng, các tổ chức và các cơ quan chính phủ. Về kinh tế, hiện nay thành phố có GDP là 70,47 tỷ đô và bình quân đầu người đạt mức 86.769 đô la Mỹ. Ottawa có nhiều cơ hội việc làm chủ yếu trong các lĩnh vực dịch vụ công cộng và công nghệ cao. Dù vậy, ngành du lịch và chăm sóc sức khỏe cũng ngày càng đóng góp lớn vào nền kinh tế. Đặc biệt, vùng thủ đô quốc gia hàng năm thu hút đến 22 triệu khách du lịch và hỗ trợ trực tiếp 30.600 việc làm. Đây còn là nơi đặt trụ sở của Bộ Quốc phòng Quốc gia của Canada, nơi đóng vai trò quan trọng trong việc chỉ huy các lực lượng vũ trang. Hơn nữa, Ottawa cũng là một trung tâm công nghệ quan trọng. Vào năm 2015, có 1.800 công ty của thành phố đã tuyển dụng khoảng 63.400 người. Điều này đã mang lại cho thành phố biệt danh thung lũng Silicon phía Bắc, bởi hầu hết các công ty này chuyên về phần viễn thông, phát triển phần mềm và công nghệ môi trường. Cùng với đó thì y tế cũng là một trong những ngành tuyển dụng lớn tại đây, với hơn 18.000 nhân viên làm việc trong lĩnh vực này. Vào năm 2019, Ottawa được Mercer xếp hạng vào thành phố có chất lượng sống cao thứ 3 ở Canada và thứ 19 trên thế giới. Nhìn chung với vai trò là thủ đô, nơi tập trung các cơ quan chính phủ, cơ sở giáo dục và tổ chức quốc tế, Ottawa đã tạo ra nhiều cơ hội việc làm ổn định. Kết hợp với vị trí địa lý chiến lược, môi trường sống chất lượng cao cùng hệ thống giao thông kết nối thuận tiện với các vùng lân cận, cũng góp phần thu hút dân cư đến sinh sống và làm việc. Tiếp theo là Calgary. Thành phố này có diện tích 820,6 km2 nằm ở phía nam Alberta, với các khu vực trung tâm cao khoảng 1.042 m so với mực nước biển. Đây là nơi sinh sống của 1.019.942 người và đạt mật độ 1.243 người trên 1 km2. Về kinh tế, thành phố này có GDP đạt gần 80,47 tỷ đô và bình quân đầu người là 78.898 đô la Mỹ. Nền kinh tế của Calgary dựa trên nhiều lĩnh vực, bao gồm năng lượng, dịch vụ tài chính, phim ảnh và truyền hình, vận tải và hậu cần, công nghệ, sản xuất, hàng không vũ trụ, sức khỏe và thể chất, bán lẻ và du lịch. Đồng thời, nó cũng được công nhận là một trong những thành phố dẫn đầu trong ngành dầu khí của Canada, và nền kinh tế tại đây đã tăng trưởng với tốc độ cao hơn đáng kể so với nền kinh tế chung của cả nước, khi lần lượt đạt 43% và 25% trong giai đoạn 10 năm từ năm 1999 đến năm 2009. Thành phố này còn được hưởng lợi từ thị trường việc làm tương đối mạnh ở Alberta và là một phần của hành lang Calgary-Edmonton, một trong những khu vực phát triển nhanh nhất của cả nước. Chưa dừng lại ở đó, đây là trụ sở chính của nhiều công ty lớn liên quan đến dầu khí và nhiều doanh nghiệp dịch vụ tài chính đã phát triển xung quanh các công ty này. Không những thế, mức độ doanh nghiệp nhỏ và tự kinh doanh cũng nằm trong số những mức cao nhất ở Canada. Với việc sở hữu sân bay quốc tế Calgary, thành phố này là một trung tâm vận tải và vận chuyển hàng hóa chính cho phần lớn miền Trung và miền Tây đất nước. Vào năm 2023, đây là sân bay bận rộn nhất ở Alberta và là sân bay bận rộn thứ tư ở Canada về lưu lượng hành khách với 18,5 triệu người. Đặc biệt vào năm 2022, Calgary được xếp hạng cùng với Zurich là thành phố đáng sống thứ 3 trên thế giới, đứng đầu ở Canada và Bắc Mỹ. Tiếp theo là Montreal. Nằm ở phía tây nam của tỉnh Quebec, thành phố này bao phủ hầu hết đảo Montreal với sông Saint Lawrence chạy phía nam và sông Perry ở phía bắc. Tính đến nay, thành phố có diện tích 431,5 km2 và dân số là 1.600.000 người. Như vậy, mật độ nơi đây vào khoảng 3.708 người trên 1 km2. Đặc biệt, tiếng Pháp là ngôn ngữ chính thức tại đây và vào năm 2021, 85,7% dân số của Montreal tự coi mình thông thạo tiếng Pháp, trong khi 90,2% có thể nói tiếng Pháp ở vùng đô thị. Đây cũng là một trong những thành phố song ngữ nhất ở Quebec và Canada, với 58,5% dân số có thể nói cả tiếng Pháp và tiếng Anh. Trong quá khứ, đô thị này từng là thủ đô thương mại của đất nước, nhưng đã bị Toronto vượt qua về dân số và sức mạnh kinh tế vào những năm 1970. Tuy vậy, nó vẫn là một trung tâm quan trọng về nghệ thuật, văn hóa, thương mại, hàng không vũ trụ, giao thông vận tải, tài chính, dược phẩm, công nghệ, giáo dục, du lịch, ẩm thực. Hiện nay, GDP của thành phố vào khoảng 170,08 tỷ đô, còn GDP bình quân đầu người đạt 106.300 đô la Mỹ. Nơi đây sở hữu cảng Montreal là một trong những cảng nội địa lớn nhất thế giới. Ước tính năm 2022,
Nó đã xử lý 36 triệu tấn hàng hóa, 1,7 triệu thiêu container và tiếp đón 50.929 hành khách. Mặt khác, nhờ vị trí nằm ở một đầu của tuyến đường thủy Saint Lawrence, cửa ngõ sông kéo dài từ Ngũ Đại Hồ đến Đại Tây Dương, nên đây là một trong những cảng quan trọng nhất ở Canada khi là điểm trung chuyển ngũ cốc, đường, sản phẩm dầu mỏ, máy móc và hàng tiêu dùng. Bên cạnh đó, Montreal cũng là nơi đặt trụ sở của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế và được UNESCO vinh danh là thành phố thiết kế vào năm 2006. Đến năm 2017, thành phố này được Economist Intelligence Unit xếp hạng là thành phố đáng sống thứ 12 trên thế giới trong bảng xếp hạng khả năng sống toàn cầu hàng năm. Mặc dù thứ hạng đã tụt xuống vị trí thứ 40 trong chỉ số năm 2021, chủ yếu là do áp lực lên hệ thống chăm sóc sức khỏe từ đại dịch Covid-19. Nhưng nó vẫn thường xuyên được xếp vào top 10 thành phố tốt nhất trên thế giới dành cho sinh viên đại học trong bảng xếp hạng QS World University Rankings. Đứng ở vị trí đầu tiên là Toronto. Sở hữu diện tích 630,2 km2 trên bờ Tây Bắc của hồ Ontario, với khoảng cách từ Bắc đến Nam là 21 km. Đây là nơi sinh sống của 2.600.000 người, đạt mật độ gần 4.126 người trên 1 km2 và là thành phố đông dân nhất của Canada. Nền kinh tế của thành phố này rất đa dạng với thế mạnh về công nghệ, thiết kế, dịch vụ tài chính, khoa học đời sống, giáo dục, nghệ thuật, thời trang, hàng không vũ trụ, đổi mới môi trường, dịch vụ thực phẩm và du lịch. Hiện nay GDP của Toronto vào khoảng 187,77 tỷ đô và bình quân đầu người đạt mức 72.221 đô la Mỹ. Vùng đất này cũng là một trung tâm quốc tế về kinh doanh và tài chính. Nó được coi là thủ đô tài chính và công nghiệp của xứ sở Lá Phong, khi là nơi có mật độ tập trung cao các ngân hàng và công ty môi giới tại Bay Street ở khu tài chính. Đây cũng là nơi đặt sàn giao dịch chứng khoán Toronto, trụ sở chính của 5 ngân hàng lớn nhất Canada và trụ sở chính của nhiều tập đoàn lớn thuộc nước này và đa quốc gia. Song song với đó, Toronto còn là trung tâm công nghệ lớn thứ 3 ở Bắc Mỹ, sau thung lũng Silicon và thành phố New York. Dù phần lớn các hoạt động sản xuất của khu vực diễn ra bên ngoài ranh giới thành phố, nhưng nơi đây vẫn tiếp tục là điểm bán buôn và phân phối cho ngành công nghiệp. Nhờ vào vị trí chiến lược dọc theo hành lang thành phố Quebec-Windsor trong khu vực đô thị Ngũ Đại Hồ và các kết nối đường bộ cũng như đường sắt đã giúp hỗ trợ sản xuất xe cơ giới, sắt, thép, thực phẩm, máy móc, hóa chất và giấy ở gần đó. Mặt khác, dân số đa dạng của Toronto là một minh chứng rõ rệt cho vai trò lịch sử và hiện đại của nó như một trung tâm hấp dẫn đối với người nhập cư đến Canada. Từ đó tạo nên một cộng đồng dân cư bao gồm hơn 200 nhóm dân tộc khác nhau đến từ các cộng đồng gốc Âu, Á, Phi, Hoa Kỳ Latin cho đến các nhóm bản địa. Sự đa dạng này không chỉ tạo nên một bức tranh phong phú về văn hóa mà còn là động lực thúc đẩy sự phát triển của các lĩnh vực nghệ thuật, ẩm thực, kinh doanh và giáo dục. Và nếu giả sử có một kịch bản mà trong đó Hoa Kỳ sáp nhập Canada thì khả năng Hoa Kỳ sử dụng sức mạnh quân sự để thống nhất Canada là rất thấp. Thay vào đó, khi được hỏi liệu có cân nhắc dùng sức mạnh quân sự để thâu tóm Canada hay không, ông Trump đã khẳng định, không, đó là sức mạnh kinh tế. Đồng thời, vị Tổng thống tái đắc cử cũng tuyên bố Hoa Kỳ không cần bất cứ thứ gì mà Canada sản xuất. Điều này cho thấy, dù ý tưởng sáp nhập nước láng giềng có thể chỉ là chiến thuật nhằm gây áp lực trong các cuộc đàm phán kinh tế, nhưng nó vẫn làm dấy lên những lo ngại về mối quan hệ giữa hai quốc gia trong tương lai. Và đây là top 10 thành phố đông dân nhất Canada. Theo bạn, thành phố nào sẽ sẵn sàng sáp nhập vào Hoa Kỳ hay không? Hãy bình luận bên dưới video để 5 phút thôi cùng biết với nhau. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.